Wow, bánh gì ngon thế nhỉ? Ai chà, Mr. Beast này các bạn ơi. Wow, cho cái gì đây? Ai chà, hai chàng cho trứng vào luộc cho các bạn nha. Ai chà, trứng chín rồi đây. Bây giờ bóc vỏ xem nào. Ai chà, món này món gì nhỉ? Trứng vịt, trứng gà. Ai cho vào đây. Cho một chút mozzarella vào này. Hạt tiêu. Sau làm gì? Wow, bóp nát ra rồi các bạn ơi. Ai cho vào bánh mì à? Bánh mì kẹp trứng luôn các bạn ơi. Hai miếng bánh mì nào, cho lên xong rồi làm gì? Chia đôi với người một nửa nha. Wow, nhìn hấp dẫn quá nhỉ. Ai chà, hai người cùng ăn nha, ngon đấy, nhìn có vẻ ngon.